Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Tìm vui cuối đời của Nguyễn Thị Thanh Dương. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Mẫu đăng tìm bạn bốn phương trên báo làm bà Phượng cảm động và ngưỡng mộ. Người đàn ông cô đơn mỗi tuần mang hoa đến mộ phần của vợ, 70 tuổi, nhà cửa ổn định, tài chính vững vàng, tinh thần thảnh thơi, bao dung vị tha, muốn tìm một phụ nữ 65 tuổi trở xuống để cùng nhau tìm niềm vui cuối đời. Người đàn ông tuổi xế chiều có nhà cửa và tài chính vững vàng, đương nhiên là người khá giả, lại thêm tấm lòng bao dung vị tha, bà thú vị, hào hứng nhất điều này. Ông chắc là người chồng tốt, luôn yêu thương vợ. Bà ước gì sau này bà qua đời, có một người đàn ông nào sẽ vì bà hàng tuần mang hoa đến viếng mộ vợ như thế. Vừa thấm thiết tình, vừa lãng mạn biết bao. Bà Phượng đang cần tìm một người đàn ông có đủ hai điều kiện, tình cảm và tiền bạc. Bà hài lòng với lời rao tìm bạn vì mình đúng tiêu chuẩn ông ta mong muốn, và ngược lại, ông ta cũng là mẫu người bà đang tìm kiếm. Hai người đã email qua lại và gọi phone để tìm hiểu về nhau. Ông Năng quá vợ 2 năm nay, các con thì ở xa. Ông muốn tìm người phụ nữ khác để bù đắp cho bao lâu nay phải chăm sóc và chiều chuộng người vợ suốt mấy năm trời nằm liệt giường, sống đời thực vật sau cơn stroke rồi mới chịu ra đi. Bà Phượng thì khác hoàn cảnh. Chồng bà mê bồ trẻ, bỏ bê bà, hai vợ chồng ly dị và không con cái. Bà muốn tìm người đàn ông tử tế, rộng lượng, cùng nhau vui hưởng hạnh phúc sau mấy năm trời cuộc sống gia đình sóng gió, làm bà tiêu điều héo hon và có thêm người cùng bà trả cho hết gánh nợ nhà cửa bà đang cưu mang. Hai tâm hồn cô đơn khắc khoải bỗng gặp nhau cuối đường. Sau những hình ảnh gửi trao, họ hẹn nhau ngày gặp mặt. Bà Phượng ở Nam California, ông Năng ở tiểu bang khác sẽ bay đến Cali và ở nhà đứa con trai. California của cộng đồng người Việt không xa lạ gì đối với ông. Địa điểm hẹn thơ mộng là một bờ biển đẹp của thành phố Newport Beach. Bà Phượng đã chuẩn bị kỹ cho lần đầu hội ngộ, mái tóc nhuộm màu hung tươi trẻ, bộ váy áo gọn xinh, cái áo khoác buông lơi trên bờ vai, dĩ nhiên không thể thiếu mùi nước hoa thơm nhẹ nhàng quyến rũ. Không ai có thể tin người phụ nữ này đã 65 tuổi. Ông Năng đầu đội một chiếc mũ Scotland cổ điển, nhưng không bao giờ lỗi thời. Cổ hoàng khăn màu xám bên chiếc áo sơ mi màu mận chính. Ông trẻ trung thanh lịch và tao nhã như một văn nhân, đúng như bà Phượng đã hình dung và mơ ước. Nàng thơ và chàng văn cùng sánh vai đi bộ dọc theo bãi biển, gió biển lồng lộng, tiếng sóng vỗ vào ghềnh đá rì rào, mùi hương thơm từ hai phía trao nhau theo mỗi cơn gió, càng làm hai trái tim thêm mơ màng say sóng, dù sóng biển kia chỉ chạm nhẹ theo bước chân họ trên bãi cát mềm. Chàng đã cầm tay nàng âu yếm hỏi, "Mình về với nhau nhé." Nàng dịu dàng ngoan ngoãn như cô gái mới 17 tuổi. "Vâng ạ." Ông Năng sẽ thu xếp nhà cửa để dọn về California ở chung với bà Phượng, vì bà không muốn rời khỏi nơi đây. Thương yêu vợ cách mấy, ông cũng đành để bà ở lại, rồi thỉnh thoảng về thăm mộ phần. Chắc bà ấy cũng thông cảm cho ông. Bà Phượng muốn ông Năng về ở chung là có ý đồ riêng. Hy vọng ông Năng sẽ giúp bà trả góp tiền nhà hàng tháng. Hay biết đâu ông hào hoa lịch sự, móc tiền túi ra trả hết nợ cho bà, thì bà sẽ hoàn toàn làm chủ căn nhà này. Bà Phượng nôn nao chờ đợi người mới, cuộc sống mới với bao hy vọng tràn trề.
mấy bà bạn thân của bà Phượng bàn tán. Phượng muốn tìm lại hạnh phúc đánh mất từ người chồng phản bội trước kia đấy. Bà khác thì thực tế hơn. Nghe đâu ông này giàu có lắm, chắc bà Phượng vừa tìm người chồng, vừa tìm người phụ trả tiền nhà. Ừ nhỉ, sau khi Phượng lấy căn nhà, tiếp tục trả mortgage, một mình làm sao trả cho nổi. Một bà khác lại thực tế hơn. Tôi mà như con Phượng cứ ở một mình, hoa mộng gì, tình yêu gì ở cái tuổi cuối mùa, ai cũng trở tính trở nết, rồi thành hoa cẩm chướng của đời nhau. Ông Năng đã dọn đến ở với bà Phượng sau một buổi tiệc ra mắt họ hàng, con cái và bạn bè đôi bên. Chẳng biết nhà cửa tiền bạc ông đã tính toán và để nơi đâu, bà Phượng chưa tiện hỏi. Ông đến với bà cùng chiếc xe hơi cũ mềm. Ông giải thích. Chiếc xe mua từ lúc mới tinh đến giờ là kỷ niệm yêu quý của vợ chồng anh, nên dù cũ anh cũng chẳng nỡ rời. Bà nghĩ ông ăn ở thật có tình có nghĩa. Bà Phượng cũng khéo léo khoe căn nhà tình nghĩa của mình. Căn nhà của em cũng thế, mua từ lúc hai vợ chồng hạnh phúc ấm êm. Hay dù tình duyên gãy đổ, nhưng em vẫn muốn giữ làm kỷ niệm trong đời, dù hàng tháng trả mortgage cũng vất vả lắm. Bà nhấn mạnh, nay có anh về căn nhà càng có ý nghĩa đối với em. Khi về ở với nhau, ông Năng không thể cả ngày đội chiếc mũ flat cap điệu đàn. Thì ra đầu ông bị hói nặng, từ phía trước tới đỉnh đầu không còn lấy một sợi tóc để gió có cớ thổi bay. Bà Phượng thất vọng, nhưng nhìn ngày này qua ngày nọ thành quen, và bà tự an ủi thì mái tóc mình cũng bạc và xác xơ dần. Vấn đề chính là ông Năng giàu có và bao dung kìa. Bà vẫn cố giữ hình ảnh đẹp trước mắt ông, mỗi tháng nhuộm tóc một lần khi màu tóc bạc chớm hiện ra nơi chân tóc đường ngôi. Khi đã được chồng yêu thì nói gì chồng chẳng nghe theo. Họ xứng đôi vừa lứa, hai người cùng cảm thấy đủ yên vui hạnh phúc trong thời gian đầu cuộc tình còn mới mẻ. Chiếc xe cũ của ông Năng từ ngày về California, nó thường xuyên dở chứng, nay hư cái này, mai hỏng cái khác, nằm ì một chỗ. Lại thấy ông Năng mang ra tiệm sửa. Bà Phượng thăm dò góp ý. Anh bán xe cũ mua xe mới mà đi cho khỏe thân. Anh thấy xe của em, từ ngày anh về đây có hư hỏng gì đâu. Đi gần hay đi xa, em đều an tâm. Ông trả lời cho xong, để anh tính. Nhưng ông vẫn cố xài cái xe cũ cho bằng được, dù mấy lần công sửa chắc cũng bằng giá trị rẻ mạt của chiếc xe đã lỗi thời và cũ kỹ. Có khi ông Năng phải mượn xe bà Phượng. Bà tò mò và thắc mắc nghĩ thầm, tiền bạc của cải ông để dành làm gì mà không lấy ra xài cho những chuyện hợp lý như mua xe. Con cái ông đều khá giả, chúng đâu cần ông để của hồi môn. Hay là ông Năng chưa tin cậy bà nên vẫn giữ của phòng thân. Sau một năm đời bỗng chẳng bình yên, tai họa ập đến. Bà Phượng bị té ngã từ thang lầu xuống đất, vào nằm bệnh viện và về nhà với cái chân bó bột phải nằm trên giường dài hạn. Ông Năng chăm sóc từ miếng ăn giấc ngủ, từ thay quần áo đến giúp đỡ bà vệ sinh cá nhân. Trưa nay ông Năng vừa nấu xong nồi cháo thịt, đang lúi húi lục trong rổ bát tìm cái môi để múc ra một bát cháo cho nguội, thì bà Phượng nũng nịu nhờ vả. Anh ơi, trong lúc chờ cháo nguội, anh pha cho em ly trà chanh với lại thay cho em cái khăn lau tay khác đi, và anh giặt nốt. Chắc lục đục trong bếp nãy giờ mới nấu xong nồi cháo, lại chưa tìm thấy cái môi, nên ông Năng bực mình sổ sàng gắt ngang. Nấu xong nồi cháo, đi tìm gia vị hành ngò tiêu ớt đã mệt cả người. Chưa kịp xong bà lại sai tiếp. Muốn có ly trà chanh thì bà phải nói hộp trà bà cất nơi nào, chanh bà để nơi đâu, và đợi tôi nấu nước sôi pha trà, bà hành tôi vừa vừa chứ. Bà hờn mát đổi cách xưng hô.
Thế mà ông đã hứa sẽ yêu tôi, chiều chuộng tôi đến ngàn đời. Ông Năng chưa hết bực mình quát lên. Phải, nhưng nếu bà không nằm ăn vạ một đống như thế này. Bà Phượng kinh ngạc và tức tưởi. Ôi giời ơi, ông ăn nói thô lỗ với tôi thế hả? Nỗi lòng ông được dịp tuôn ra. Tôi thế đấy, nói thật với bà nhé. Suốt năm qua, chung sống với bà tôi cứ cố giữ hình ảnh người đàn ông tao nhã. Mỗi lần chúng ta sánh đôi ra ngoài đường, tôi phải ăn mặc chỉnh tề, quàng khăn lên cổ, đội mũ lên đầu và ăn nói văn hoa cho bà vừa lòng. Tôi ngao ngán đến tận cổ rồi. Bà Phượng bẽ bàng. Tôi đang định sau khi khỏi bệnh sẽ thưởng công cho ông chăm sóc tôi, mua tặng cho ông mấy cái khăn quàng nữa cho ông tha hồ chưng diện. Thôi khỏi, người ta làm diễn viên lên sân khấu chốc lát là xong vai, còn tôi diễn cả năm trời, ỏi lắm rồi. Vậy mà tôi cứ tưởng ông mãi mãi là người trong mộng của đời tôi. Thực tế đi bà ơi, ban đầu tôi cũng nghĩ bà là nàng thơ mà tôi may mắn bắt gặp giữa đường đời. Nhìn kìa, bà nằm trên giường bệnh hơn tháng nay, tóc tai xác xơ bạc thết chưa nhuộm và khuôn mặt thì bơ phờ với những vết nhăn nơi khóe môi khóe mắt. Bà Phượng giật mình nhớ ra mái tóc đã quá hạn chưa nhuộm, bà cố bào chữa. Thì ai già mà không có vết nhăn, đừng có thấy mấy bà tuổi từ 50-60 trở đi mặt không có vết nhăn mà tưởng họ trẻ lâu. Thẩm mỹ viện căng da cả đấy. Còn mái tóc này mai mốt khỏi bệnh tôi sẽ nhuộm lại thôi. Thôi khỏi, điều ấy không quan trọng đối với tôi nữa. Bà Phượng mai mỉa. Ông nhìn lại ông đi. Những lần gặp gỡ đầu tiên ông đội mũ nào tôi đâu có biết là ông cố tình che đi cái đầu hói. Tôi còn có tóc để chải để nhuộm đỡ hơn ông đó. Ông Năng thẳng thừng. Ván bài lật ngửa rồi, tôi với bà bất phân thắng bại nghe. Bà Phượng tủi thân ôm mặt khóc. Ông Năng đe dọa. Bà có thôi khóc đi không? Đừng có làm tôi điên máu thêm thì khỏi có trà chanh gì nữa, nước lạnh cũng không có luôn mà uống á. Này ông đừng có khoe thói vũ phu. Chồng tôi khi xưa tuy có bồ bịch lăng nhăng nhưng chưa đối xử vô văn hóa với tôi đâu nhé. Này, bà nói ai vô văn hóa hả? Hả? Vợ tôi khi xưa tuy ốm đau nằm liệt giường nhưng chưa hành hạ tôi tàn khốc như bà nhé. Bà Phượng giảm tốc độ nức nở, không dám trách ông Năng, dù sao ông cũng đã chăm sóc bà cả tháng nay và còn tiếp tục sau mấy lần tái khám nữa. Bà vẫn cần ông, đang chiêu dụ ông một ngày nào đó sẽ cảm thông và giúp đỡ bà trả tiền nhà. Bà dịu giọng nói như an ủi ông. Tôi bệnh rồi sẽ khỏi mà, chỉ còn 1 tuần nữa là đủ 2 tháng để tháo băng. Ông Năng vẫn hậm hực. Người già té ngã gãy xương chưa chết là may. Với lại ai dám đảm bảo là bà sẽ không sớn xác té ngã cầu thang hay trong phòng tắm lần nữa chứ. Tôi lại phải hầu bà. Trời ơi, ông trù ẻo tôi đấy hả? Ông biết chiều chuộng vợ lắm mà. Người đàn ông mỗi tuần mang hoa đến mộ vợ từng làm tôi cảm động đâu rồi. Ông Năng cười khan. Ai rảnh mà mỗi tuần đi thăm mộ vợ và tốn tiền mua hoa chứ? Tiền mua bó hoa tôi ăn tô phở cho sướng thân. Thoát được cảnh hầu hạ bà vợ nằm liệt giường, ai ngờ là nay lại phải hầu hạ bà. Bà Phượng được dịp vỡ òa những ấm ức bấy lâu. Bây giờ thì tôi mới hiểu vì sao ông đi cái xe cà tàng cũ rích. Chắc chắn không phải vì nhớ thương hình bóng người vợ cũ, mà vì ông hà tiện. Tiền bạc để dành cho nó mục nát ra để về bên kia thế giới tiêu xài với ma. Bà hăng máu gào thêm. Về ở với tôi, cái gì ông cũng xài chung xài ké. Hôm nọ mượn tiền tôi mấy trăm đồng sửa xe còn chưa trả đấy nhé. Nợ tôi sẽ trả, hàng tháng tôi đều đưa bà mấy trăm đồng chứ có ăn nhờ ở đậu nhà bà đâu. Bà Phượng cười khinh khỉnh. Vài trăm đồng 1 tháng của ông chưa đủ tiền một đứa xe phòng, trong khi căn nhà này mỗi tháng tôi trả mortgage gần 3.000 đồng bạc.
thế mà đăng lời rao tìm bạn vừa hoa mỹ vừa oai phong lẫm liệt, nào là ôm hoa đến mộ vợ, nào là nhà cửa ổn định, tài chính vững vàng, tinh thần thảnh thơi, bao dung vị tha. Ông Năng giải thích, tôi đăng ôm hoa đến mộ vợ cho thơ mộng với cuộc đời. Ý tôi muốn nói là vẫn thương người vợ cũ, những điều còn lại tôi dí dỏm cho vui, chứ không có ý lừa dối ai cả. Tôi nghèo mặt rệp, nhà cửa ổn định là diện housing đấy. Tài chính vững vàng là tiền già lãnh hàng tháng cho đến chết đấy. Có bảo hiểm sức khỏe chẳng tốn đồng nào là tinh thần thảnh thơi vô lo đấy. Ở tuổi già không phải lệ thuộc nhờ vả con cái, với tôi thế là quá sung sướng. Tôi chỉ nói lên sự thật, tại bà quá giàu tưởng tượng mà thôi. Thế sao ông không nói hụt toẹt ra cho tôi biết sớm? Thì tôi tưởng gặp người tình tri kỷ, ở với nhau sẽ hiểu nhau. Nhưng bà chỉ dòm ngó tìm hiểu gia tài của tôi, làm cho tôi ngại ngùng khó nói. Thôi, thì tôi với bà chấp nối không có gì ràng buộc, bây giờ không hợp nhau nữa thì chia tay. Bà Phượng lại gào lên, à, thì ra thế, đằng nào cũng rút lui, nên ông không cần che đậy sự giả dối thêm nữa. Ông thách thức tôi đấy hả? Mời ông ra khỏi nhà tôi, mời ông ra khỏi cuộc đời tôi. Bà khỏi phải đuổi tôi cũng chạy bà luôn. Tôi tưởng bà là một phụ nữ đã nếm mùi đau khổ, sẽ cùng tôi tìm niềm vui cuối đời, nhưng tôi đã lầm và tiếc lắm. Bà biết tôi tiếc gì không? Cuối cùng ông cũng phải tiếc tôi thôi. Tôi tiếc là đã từ bỏ diện housing ổn định để dọn về đây ở với bà. Trở về thành phố cũ, tôi lại phải làm giấy tờ xin lại từ đầu, mất nhiều công sức lắm, bà rõ chưa? Ông Năng trở về thành phố cũ của ông. Vài tháng sau, bà Phượng đọc thấy lời rao tìm bạn bốn phương của ông lại xuất hiện trên báo. Lần này ông có kinh nghiệm đăng thực tế rất rõ ràng. Người đàn ông nghèo và cô đơn luôn mơ ước có tiền để mua hoa mỗi tuần đến thăm mộ vợ. 70 tuổi, nhà ở housing, tiền già, Medicaid đầy đủ, muốn tìm một phụ nữ để tri kỷ, để yêu thương nhau suốt quãng đời còn lại. Thôi thì bà cũng cầu mong ông Năng tìm được một người tình tri kỷ, nếu không thì cũng vớ được một bà già, handicap hay bà nhà quê chán con chán cháu, đang ăn welfare, muốn tìm chồng ra ở riêng, may ra sẽ ở với nhau lâu dài. Còn bà sẽ cho xe phòng để có thêm lợi tức trả tiền nhà và yên phận sống một mình. Tìm được một tình yêu đã khó, bà không mong gì tìm một lúc được cả tình lẫn tiền ở cái tuổi già này nữa. Truyện ngắn Tìm vui cuối đời xin được phép tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và 20 giờ trên kênh Truyện Mới mỗi ngày. Xin chào.